Sau Tết Nguyên Đán, hoa kèn hồng lại nở rộ. Con đường dẫn vào trung tâm hành chính huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng lại rộn ràng bởi lượng khách đến tham quan chụp ảnh rất đông. Con đường kèn hồng thời điểm này đang được giới trẻ lựa chọn là điểm check-in lý tưởng. Dọc hai bên đường có trên dưới 160 cây đang ra hoa, tạo nên khung cảnh hết sức ấn tượng. Theo người dân, hàng cây kèn hồng này được trồng cách đây nhiều năm, nhưng hoa mới bung nở khoe sắc giữa cái nắng chói chang của miền Tây khoảng 2 năm gần đây. Hoa kèn hồng có nguồn gốc từ châu Mỹ, có tên gọi khác là hoa chuông hồng. Hoa có màu sắc tựa như hoa anh đào, gần giống hình chuông, mọc thành chùm từ 4 đến 7 bông. Hoa thường nở từ tháng 2 đến tháng 6. Mùa kèn hồng nở, nơi đây trở thành một điểm du lịch nhộn nhịp, dập dìu người qua lại. Yêu thích vẻ đẹp của hoa kèn hồng, nhiều bạn trẻ cùng nhau chụp những tấm ảnh để lưu giữ lại khoảnh khắc ấn tượng trong cảnh đẹp nên thơ, lãng mạn. Từ quốc lộ một hướng về Sóc Trăng, du khách rẽ trái vào con đường Hùng Vương, dẫn đến trung tâm hành chính huyện Châu Thành sẽ thấy 160 cây hoa kèn hồng trổ hoa, đồng loạt hai bên đường. Đây là con đường hoa kèn hồng duy nhất ở Sóc Trăng, trông lãng mạn như trong các cảnh quay phim truyền hình Hàn Quốc. Những vạt hoa khoe sắc trong nắng hạ làm khung cảnh trở nên thơ mộng. Cây kèn hồng hay còn gọi hoa hồng phấn, phát triển phù hợp với thổ nhưỡng Nam Bộ. Cây có nguồn gốc từ châu Mỹ, thường trồng làm cảnh ở sân vườn, dọc lối đi hay giải phân cách trên đường phố. Đường kính thân cây trung bình khoảng 50cm và có thể lớn hơn, tán hình dù. Một số nhiếp ảnh gia đã tìm đến đây để sáng tác ảnh, xung quanh đông nghẹt người dân đến chế tìm. Mỗi ngày có hàng trăm người, đông nhất là các bạn trẻ đến chụp hình làm kỷ niệm. Nhiều cặp uyên ương cũng tranh thủ đến đây chụp ảnh cưới lưu giữ khoảnh khắc đẹp. Loài hoa này nhanh nở, chóng tàn, nên du khách muốn check-in cần lên kế hoạch sớm để chụp được cảnh hoa nở rộ rất đẹp. Bây giờ xin mời cả nhà đi một vòng, xem hoa kèn hồng nhé! Xa vườn trái chín thơm tiếng cười rộn ràng.